Ok, xin chào tất cả các bạn. Chào mừng các bạn quay trở lại với kênh YouTube của mình ha. Thì hôm nay chúng ta tiếp tục với assassinscreedvalhalla nha các bạn. Rồi, cái nhiệm vụ gì ở đây đây? 2-3 mét. Nhiệm vụ này nhiệm vụ gì đấy? Hello. Eivor, you should hear this. This Backrot and his friends had the foolish balls to raid Ravensthorpe. Are the others dead? A few. Most of them escaped. They did not damage much, but made off with some of our gear. Should I get Randvi? No, she has enough on her table. I'll handle this. So, you thought you would play at Vikinger, little man. Are you prepared to go all the way? You won't get anything out of me, Danish scum. I'll never talk. I am Norse. Đang tra khảo tù nhân à. Nhưng mà cái đoạn hội thoại này chưa có dịch các bạn. Chop off his leg. It does not need to be a clean cut. No need to sharpen your blade. No, please. Don't cut off my leg. It was Sir Đồ chặt chân nữa hả? Ghê vậy. Stuff. He paid us to do it. Sir Edward. It's the Earl of Westerna. Or that's what he calls himself. Said he hates Vikings. Your lot especially. Where can I find this Sir Edward, Earl of Westerna? I don't know. I'm new. We were supposed to steal the gear, then meet at the longship west of Ravensburg. That's all I know. You can take him to Randvi now. Maybe we can trade him for a pig. I'm off to check out this longship. Ok, bây giờ mục tiêu hả? Chỗ nào ta? Bản đồ hiện tại hết rồi. Vâng. Bây giờ chúng ta đến cái chỗ Saxon. Cái chỗ đó chỗ nào ta? Where is Saxon? Đây hả? Ồ, nó phải. Rồi để cái nhiệm vụ đó để sau này các bạn. Cái chỗ section đó là mình tìm không thấy cái chỗ đó. Bây giờ mình vô báo cáo là đã chỉ được cái tòa lâu đài hôm bữa. Nhìn như cái nhiệm vụ hồi nãy là nhiệm vụ phụ á các bạn. Còn cái này là nhiệm vụ chính. Để là nhiệm vụ chính cái này. Khoan, có đồ ăn thức uống gì không? Ngồi hả? Randvi, I demand that this matter be settled here and now. Have patience, Rowan. There is a time and a place for such disputes. Tôi định ngồi nghe hai người cãi lộn mà sao? Giờ hết rồi. Hết rồi hả? Ngồi giờ tới lượt tôi. Holger. Eivor, thank Tyr. I heard shouting. Is something wrong? Hold Vụ your gì? Cái lộn vụ gì? and I demand he be punished. Rot disappointed word. Does the deer rub the stream when she takes a drink? Does a cow rub a field when he crops on sweet grass? Eivor, this matter requires sensitive judgment. Will you? Of course. From the beginning, please. Well now, there is no excuse too small, I see. Nothing to keep you from coveting that seat, is there? In Sigurd's absence, who has better claim to oversee these disputes? You might leave them to work it out for themselves, but that would mean letting go, would it not?
Cái ghế này là của anh trai của Please mình đó start các bạn. again. Tell me Nhưng mà all ông đi that bắt has này cho happened. nên là mình thay I thế. will start. I have been falsely accused by this Saxon Philistine. A filly what? Are you mocking me? Silence, please. I'll hear both of your complaints and render a decision, awarding compensation if needed. Understood? Rowan, tell me your version of these events. As you are aware, Holger and I are neighbors. Near enough that I often catch him at my stables, stealing my tools. Borrowing. Holger, let him speak. Stealing, borrowing. My point being, I have always allowed him to use whatever he pleased. I greatly admire your Norse generosity and had hoped to match it. But this morning, Holger stretched the limits of my grace. Entering my stables for their feed, I found my most beautiful, gentle mare stripped of her tail. Bereft, not a strand in sight. I am ashamed to say my natural suspicion drew me to Holger, and how right I was. For when I peered across the lane, there he was, gripping a horsetail brush slathered with indigo, dragging it across a sheet of... Painting, Rowan. I was painting. You make it sound so crude. You see? Such willful arrogance. It will take ages for Ilgafur's tail to reach its former length. I demand compensation. I understand. Thank you, Rowan. Rồi, ông Rowan tố cáo ông Holger là cắt trộm đuôi ngựa của ổng. Còn ông Holger thì ông nói là chỉ là đang vẽ tranh thôi. Để coi ông Holger ông bào chữa như thế nào thôi các bạn. Holger, let me hear your side. Eivor, you have known me as a scholar Ông này for là nhà years. thơ hả? You have seen how my poems bring life and joy and wisdom to our people. And you know that my work requires a certain, let us say, freedom to make use of rare resources to compose my verses. Often when lacking the proper tools, I have made use of novel items. Alvis's walking stick, Tovy's inks, all were given gladly. You cut off my horse's tail to make a brush, you bleeding... Rowan? As I was saying, this morning in the throes of poetic reverie, I realized that my latest piece required delicate brushwork. I could have used a frayed stick, some cloth, my hands, but no. I needed something gentler, softer. To make a perfect brush, I needed the fine hairs of a well-raised horse. And so I availed myself of a local resource. You clipped Alfgafur's tail to the rump without asking. It was early. I did not wish to wake you. Thank you, Holger. I believe I understand your position. Thì ra ông Holger ông tìm dụng cụ để làm cọ vẽ các bạn. Cho nên ông mới lấy cái đuôi ngựa. Mà như con ngựa đó có tên các bạn. Nhưng mà mình xem chưa kỹ. I believe I have heard enough. If you'll... My horse looks like a fool, Eivor. No handsomer than a donkey now. You must do something. Do not conflate hair with beauty, Rowan. She remains radiant. Elgifer's hair will grow back in no time. Quiet, both of you. Now listen. Ai đúng ta? Từ ông Holger này ông cho rằng thanh niên ý ông Rowan cho rằng là thanh niên Holger lấy cắt trộm đuôi ngựa mà không xin phép ai hết trơn á. Ông này chỉ là cần dụng cụ để mượn thôi, dụng cụ vẽ cho nên ông mới làm vậy thôi. Khó á. Thôi cái này chắc là mình chọn đại nha các bạn, mình chọn số 1 đi. Holger, Rowan is clearly in the right. You sheared the tail from his horse without gaining permission. I borrowed the tail. Borrowed! Does the reality of regrowth not make this a victimless crime? It is a two-victim crime, Holger. Though they are unharmed, you took without asking, and that will not Đúng do. rồi, suy cho cùng là ông cái ông vẽ tranh á, ông mượn mà không có hỏi ý kiến ai. Rowan, admit it. My decision is final, Holger.
Pay what you owe and meet tomorrow as friends. And if I do, may I keep the horse? Pay the man and be done with it. Rowan, does this satisfy you? It does. Thank you, Eivor. Good. Then by Tyr's blessing, let this matter rest. We are done here. Return to your homes in peace. Would you allow me to pay you with a vibrant painting? Trời ơi, thì After ra all, là so nãy giờ much mình creation. giải quyết một cái vụ tranh chấp tào lao không, chả có chả có cái gì hết trơn á. Chỉ vì một vài đuôi ngựa, lông đuôi ngựa mà hai ông kia cãi lộn, làm mất thời gian quá. Rồi, vô nhiệm vụ chính nha các bạn. Oh, hello, Eivor. Good day. That Holger, he is quite a character. I almost envy him. To see the world through such a muddy glass and live with such petty concerns. He hasn't a care in the world. Let's not walk too far with that idea. I need you right where you are. Ranvi, our work is done in Oxenfordshire, but the cost has been high. Rồi. I feared as much when this letter arrived, from one called Fulke, addressed to you. From Fulke. Gods, that witch. It is there on the table. Phản bội đó gửi thư cho mình hả? Sói tác. Ủa? Ai tên sói tác nghe kỹ ta. Ủa? Ấy, bấm lộn. Fulke's with the Order of the Ancients. The same order Kjotve followed. The order that Basim and Hytham pledged to destroy. Eivor, what has happened? Sigurd has been taken hostage, captured by King Alfred and given to a woman named Fulke. A very dangerous woman. What does she want with him? I will spare you Fulke's ramblings, but know this. Sigurd did his part to secure an alliance with a thane called Gidrich. Gidrich is an honest man, and will come when I call. Until that time, Basim will locate Fulke. Look for his message when it comes. Some interesting news. King Ceolwulf has sent Ceolbert to Shropshire. He hopes to install him as Elderman there. Good for Ceolbert. He should do well considering all he has learned from you. I gave him only a taste of my knowledge. The rest he will need to figure for himself. Rồi, coi như là... Ủa? Mấy cái này là thông tin người đúng không ta? Đúng rồi. Đâu có gì đâu con. Hội. Đây. Bà Phuke đã liệt vô danh sách đen các bạn. Danh sách những người cần ám sát. Cái series, cái danh sách này mình sẽ làm một cái video riêng ha, một cái series riêng để cho các bạn xem. Hồi đầu game mình đã tiêu diệt được 3 nhân vật. Đây, một người, hai người. Người thứ ba là người này đây. Rồi cái danh sách ám sát này để mình làm sao ha các bạn. Bây giờ nâng kỹ năng thôi. Mũi tên dẫn lối hả? Cái này được nè. Cái này mình nhắm ở đâu cũng được á. Mình nhắm bất cứ một địa điểm nào gần cái địch là tự cái mũi tên nó bay trúng. Còn một kỹ năng nữa. Kháng cận chiến, kháng thương năng lực. Cái này đi. Ok rồi. Giờ làm gì tiếp đây? I want to see the Alliance map. Mình đã hoàn thành được 1, 2, 3, 4, 5
Ồ, mình hoàn thành được 3 chỗ. Chỉ được 3 vùng rồi nha các bạn. Và còn 1 vùng, 2 vùng, 3 vùng. I have changed my mind. I should go. Rồi để mình nâng cấp nhà cái đã. Chỗ thử nâng cấp nhà coi. Nó ở chỗ nào ta? Thôi để sau đi. Để mình vô cái I chỗ want khác. to see the Alliance Để map. mình qua chỗ khác nha các bạn. Giờ là cái chỗ này cần sức mạnh đề nghị hả? So Chaelbert has traveled to Shropshire. Ấy, đừng He lộn. has, into a difficult situation. The Shire has been mired in a long war with Rodri, king of the Britons. Ceolbert hopes to negotiate a peace with the Britons of the West. A difficult task for one so green. I hope your tutelage has prepared him well. Indeed. But I think it best if you supervise these talks. If Ceolbert can make this work, we will gain a valuable alliance. Từ sức mạnh ở đây tới 130. Để mình xuống đây thử nha. Khoan để coi cái I này. have changed my mind. Sức mạnh của mình hiện tại bao nhiêu ta? I should go. Cái này mấy thông tin ấy thôi, đúng gì đâu. Coi sơ sơ nữa các bạn ơi. Mấy cái này là mấy cái vùng này mình chưa khám phá cho nên là chưa nó thể hiện là màu đỏ. Không phải không ta? Hay là do sức mạnh của mình không đủ? Nó có thể là vậy đó các bạn. I want to see the Alliance map. Chắc là do sức mạnh của mình không đủ các bạn. Rồi đi xuống đây thử coi. Hytham asked that I travel to London. What do you know of it? A wild city, one that Halfdan Ragnarsson tried to claim for himself years ago. But it resists all attempts to be held. Hytham claims the city is overrun by a strange cult, the Order of the Ancients. He asks that I track them down and kill them. Doing so may help the honest people there, and earn us an ally in the process. In a city so chaotic, it is worth a try. Approach by the north gate and start asking around. I will. Good. I await your return. Rồi bây giờ mình tới London hả? Cái chỗ London này xa chứ. Rồi mình sẽ di chuyển, mình dịch chuyển xuống đây ha. Sau đó mình đi lên đây. Rồi khoan đã, trước khi đi mình cần lấy cái vũ khí các bạn.
Đây, một kho báu vũ khí. Ôi xa vậy, 1342 mét, quá dữ. Ở đây có chỗ nào leo xuống không? Ok các bạn, để mình chạy tới cái chỗ lấy cái vũ khí. Rồi sau đó mình qua tới chỗ lên đen nha các bạn. Bạn cho mình chút xíu nha. Ok các bạn ơi, mình đã gần tới lên đen. Và nãy giờ mình đi tìm 2 bộ giáp. Một bộ áo choàng hương sư và một găng tay cộng với một găng tay thì mình có rồi, nhưng mà mình mới vừa tìm được một đôi giày cũng đồng bộ luôn các bạn. Giờ chỉ còn cái áo choàng với lại cái mũ nữa thôi. Ok, bây giờ mình sẽ đi mở bản đồ ở bên chỗ bên đen này ra các bạn. Chỗ này chỗ mới cho nên là cũng chưa thấy được đường xá như thế nào, cũng như nhà cửa ở đây nó ra sao các bạn. Rồi chỗ mở bản đồ thứ nhất ở đây có 2 chỗ ha các bạn. Chỗ thứ nhất mình đang tới, còn 200 mét nữa. Ê, hên quá không có kẻ địch. Ê, dễ kẹt rồi. Nó kìa. Sao cái chỗ này nó hoang sơ với người ta? Ê, ở đây có hầm hả? Chắc là sẽ có con báo tiếp đó các bạn. Show me. Rồi tới nơi. Sao chỗ này nó tối quá vậy? Đây lên đèn đây. Đô thành chiến tranh à? Đang vị linh đơn quýt. Rồi để mình mở chỗ này một cái nha các bạn. Chỗ này cũng lẹ thôi, đâu có gì đâu. Rồi đồng bộ cái nè. Thời tiết gì đâu mà tối thui, sương mù thấy ghê quá. Rồi đã đồng bộ hóa. Ủa gì vậy? Xuống cái, cho tôi xuống. Đúng rồi. Rồi để mình mở cái chỗ này là mở luôn nguyên một cái vùng ở dưới này ha các bạn. Để mình mở tiếp bên kia. Cách đây 500 mét nè, cũng không có xa mấy. Ở đây có cửa hàng các thứ. Rồi đi anh bạn ơi. Gì vậy? Ở đây sao nó hoang sơ quá các bạn. Chỗ này có vẻ hơi nghèo. Tại vì vùng này là vùng vùng đất này cũng nhỏ nữa các bạn ơi. Lãnh địa này cũng nhỏ. Rồi đây mới chính là lên đen của chúng ta.
Have a look, Sunan. Cái chỗ hình con ngựa đó là cái gì vậy ta? Để mình đi vô khám phá thử coi. Xin lỗi. Chỉ gì? Tôi lỡ đụng chúng bằng chỉ nữa. Một cái chỗ đây nè. Ồ, ghê vậy, toàn lâu đài bự như vậy. Cái gì đây? Có chìa khóa ở đây nữa à? À, chỗ này chỗ mua ngựa, đúng không? Chỗ này mua bán ngựa đúng không? Hello and welcome. Đúng rồi. I'll see Chỗ you later, mua bán friend. rồi, huấn luyện cưỡi ngựa các bạn. Tôi thấy có chỗ nào có cái chìa khóa ở đâu á. Chìa khóa gì đây? Xin lỗi, trời đất ơi, tôi lỡ tay chém một cái à. Làm gì sợ chứ gì không biết nữa. Ôi, chỗ này chỗ nào mà bự với ta? À, hí trường hả? Cái này giống như là trường, một cái sàn trường đấu á các bạn. Vậy sao lên khó vậy? Tôi leo lên mở bản đồ mà sao khó dữ trời. Một công trình rất là bự, hoành tráng. Rồi đúng rồi, các bạn nhìn phía trong này thấy khá là giống đấu trường. Các bạn thấy khá giống đấu trường không? Đó, cái chỗ mà mọi người chiến đấu á. Rồi xong, đã mở xong hai bản đồ. Ở đây thì không có, ở đây có củ cải thôi chứ không có kho báu gì ha. Rồi chắc là mình tới chỗ nhiệm vụ luôn các bạn. Ồ, từ đây nhảy xuống cũng được. Rồi. Chú ngựa yêu quý của tôi, chú ngựa xích thố của tôi. Đây. Nãy giờ chú em chờ tôi ở đây nãy giờ đúng không? Cảm ơn nhiều. Có đường hầm nữa hả ta? Mà đường hầm đó mình cũng cổng vòm La Mã à. Tên nghe khá là hay. Ở chỗ này đông người các bạn cho nên là không có phi ngựa nhanh được ha.
Trời ơi, tự nhiên tôi phi vô đây luôn. Ấy da, xin lỗi anh. The cripple gate of London. Might find an official worth his salt here. Rồi vô. I beg patience all. We'll have this wreck cleaned up in no time. Keep it steady, huh? Story hả? Thanh niên đang làm gì đây? The Olaf. Hey, bear up, Master Ame. You'll be on your way shortly, huh? Something of a shepherd, aren't you? It can feel that way, Các huh? bạn có thấy bộ đồ của mình đẹp không các bạn? Can I help you Bộ with đồ rất là something? đen. Who governs this burr? Bộ này làm nhiệm vụ của tối nè, ok lắm The luôn. Governor Trigger. Good and fair Dane come to London 4 years back. Trigger. Hey, most hours of the day you can find him at the old villa, dealing with all manner in Avery. Stow! À. Anh có duyên lắm luôn á anh. Ghê thiệt. Rồi. Vegas. We're talking. Mày hả bưởi? Gentlemen, the farmers of Mercia have paid their burden already. If Avgos wants more, he can petition for it. Petition for it? Well, you can tell that old mud merchant that if he wants his apple, he can bob for it. Belongs to Master Ame, sir. Bob for it! That is filthy. Bob for it! Ôi anh trai, ghê quá anh trai. Hay quá. Mày hả con một đấm chưa mặt con. Láo với không? Rồi, ây da. Trời ơi. Is this kind of noise common to London? Ủa, không dùng vũ khí được hả? Ây da, trời, đau quá. I'll wear your face as a skull cap, Stow. Watch your head there. Eyes on your own foe! Thôi mình cái này chỉ là giao lưu xã giao thôi các bạn, cho nên là không cần thấy không? the devil's stolen your bread. You give some hard knocks yourself. Road, be a good lad and prick the names of those that pay their food tax, will you? Right then. You've some dealings with Governor Trigger, is that it? I'll have dealings with any who can deliver a fair friendship with my Raven clan. If that's you, then all the better. Ah, no. Trigger's your fellow. I'm the Shire Reeve of London's westerly half. I keep things ordered and fair. Shire Reeve is not a name that rides easy on the tongue. Reeve's my title, sorry. Stow's my name. Stow of Stow. London. It's good to meet you, Reeve Stowe. London sits on sturdy shoulders. To be fair, I'm not the only Reeve. There are two of us now, and the governor to boot. We do our best in these times, wild as they are. Take me to your governor, Stowe. He sounds like a man worth knowing. Right then. Station filled, flock shepherded, and off to Trigger we go. And what can I call you? Humbler of thugs? Dane Hammer? I am Eivor, of the Raven clan. We have a settlement to the north, just off the River Neen. Well, I owe you a great debt, Eivor. You're a worthy ally. Quên. So this is London, a city built by giants. Mình So là they say. She's an old place, surly as they bây giờ của come. mình thuộc gia tộc But there's Quả a các mystery bạn. here I quite adore. Mình đang Was ở raised here, in sông fact. Ne, Learned the scriptures sông of Nen, Christ's apostles phía in bắc. Lundenwich. I was Saxon Borough, just past the western walls. You're not a priest, are you? No. No, I was raised by them. And for a penniless bastard, I turned out pretty well. A penniless bastard, and now London's fearless Reeve. Well, it's Trigger who saw something in me. Đi He xa vậy judges anh? not the Cho em đi circumstance ngủ of được my không? birth. His two hands, left and right, on me Không được. and a Dane-born soldier, Erke. Erke's an orphan of the last Viking horde put down in London for a season. 2 or 3 years back now, it must have been. Trời ơi, It's xa through quá. Trigger I met Erke, and Đúng now rồi, we chạy nhanh Reeves lên. walk the city Hợp lý like á. parents looking after our children.
a native son, and an imported Dane. See, London's a city built of men. Wait. Rồi tới lại dinh thự thủ hiến nữa. Iron on the ear. This blood is fresh. Tên nghe lạ dữ trời. What's happened here? Gì đây? Chỗ này mới đánh nhau đúng không? Xác chết tùm lum. Rồi vô gặp God, no. No, no, no. Tình hình có vẻ không ổn các bạn. It took 3 arrows to kill him. The next 12 were an insult. O Lord, deliver these men with the light of thy countenance visiteth and shines upon them. Rồi, lãnh đạo chỗ này, lãnh đạo của Linh Đen bị giết chết rồi các bạn. There's no cause to be leery. Eivor had my back in a brawl at Cripplegate. More thugs from the garrison. You must be a real broker to hold your own against those shithugs. It's time to fetter those men, Stowe. It can't go on like this. Rồi, thanh niên Creed chết rồi các bạn. If this one had a head, you'd be calling him Trigger. Yes, your governor? God above, the man is dead. Some respect, please. We'll get along Xin well, lỗi, you and me. trời đất ơi. You must be Erke, London's second reeve. Erke Botel's son, yes I am. Are you telling me this gut bucket called me second reeve? First in the Eastborough, and a man I trust with my life. Stowe's never been a good judge of character. Erke, this is Eivor. She came to meet with Trigger, to seal the bonds of friendship with the clan. He would have welcomed you heartily. He was a trusting man. And I got him here. Have you found anything? I just arrived. The killers left a ladder on the body there. I'll have a look around. Trigger had men with him at all times. How could the killers get through? They must have been known to him. Well enough to get close without suspicion. Good and holy Christ, that could be most anyone. He governed this burg. Didn't know. Rồi, chứ mình đi điều tra các bạn ơi. It was his secret to keep. Để điều tra coi tại sao ông kia bị chết. Be my eyes soon. Find anything? Besides enough blood to repaint the city's faded bricks. No. Bây giờ biết điều tra chỗ nào? Khó nhỉ. Ủa, ở đây không có lầu gì hết trơn hả ta? This Đây letter. nè. Someone wanted us to see it. From Rome went an order of heretics who worshipped the relics of a time before Christ. Erke, this was the letter he told us about. Said it contained fearful news about London. It warns of free such heathens who have infiltrated London. His killers, I expect. Rồi, được một manh mối rồi. Bây giờ chúng ta đi tìm thêm manh mối khác. Chỗ này không có lầu hả ta? Chỉ có như đây. Chúng tôi này đâu gì đâu. Nó chạy vô này thử coi. I can't make head or foot of all this. I just can't. Look at us, sitting on our laurels while Eivor does all the work. Không lẽ
Khu vực điều tra chỉ lên quanh ở đây hả? Hay không lẽ là mình đọc bức thư này ta? Kỳ lạ vậy. Be my eyes. Nhiệm vụ này khó vậy ta. Ok các bạn đợi mình chút xíu nha. Ok các bạn ơi, đây này, trời ơi cái chỗ nó nằm đây mà nãy giờ không thấy. 3 sets of footprints leave. 2 average and 1 massive. Rồi có 3 dấu chân hả? Chắc là Quốc Dương như là 2 đứa con của ổng. Ồ, ở đây có gì đấy nè. A barber surgeon's tools, sharp and precise for easy butchery. Must have been what was used to free Trigger's head from his neck. Rồi để tìm được hung khí nha các bạn. Một con dao của bác sĩ hả? Hung thủ lấy con dao đó để chặt đầu Quốc Dương của chúng ta, chặt đầu nạn nhân chứ. Oh what the fuck, cái gì đây? Có một xác chết bị treo trên trần nhà các bạn ơi. Oh my god. Ông nội này đây. Rồi. I do not envy this man's death. Hang on, there's something in his hand. This was not Trigger's seal. No, it looks Roman in origin. Must have been on a ladder he opened. It must have been significant to this god for him to grasp it, even in death. Perhaps it's what got him killed. I think I have a clear idea of what happened here. Trigger was shot where he sat. Probably Trigger bị bắn tại chỗ. One of his guards grabbed the seal and tried to escape. Rồi một cận vệ đã lấy con dấu chạy đi. A second killer found him first. He met his end at the noose, lifted by the bigger man. A third attacker took his eyes, then came for Trigger's head. Symbolic, maybe. Headless leader, eyeless guards. The killers were without fear. This kill was a message. Their nhận footprints định lead together. sơ sơ. Sets heading back to the Theo nhận định ban đầu của chúng ta là có The letter mentions free ba hung thủ heresies, nha các bạn. named only by monikers. The leech, the arrow, the compass. Signed by someone calling himself a poor fellow soldier of Christ. Poor fellow soldier. Odd name. 3 names, 3 killers, as you said. Baldersack. It could be anyone in London. Who can we trust? Only the people in this room, I fear. Even that would be unwise until we know more. The arrow is described as a pugnacious Dane invader. That describes too many in London. The leech hails from Wessex. London is home to many of them as well. And the compass, a Frankish captain. Less common, but no face comes to mind.
What is this symbol here? I recognize that from the Mithraic temple. I passed it on the way here. Mithraic temple. Is that a church? A church? Heavens, no. Mithras was a pagan idea. A so-called god beloved by the ancient soldiers that built this city. Our city is overrun with cowards. We may be next to fall if we don't resolve this sick fermentation of hate. I've told you, this city answers to blood and power. We should serve as such. I can't leave him like this. I need to. We'll get the church to see to it, Stone. No. No, it should be me. I must ready him for judgment. I understand. Only get some air from time to time. It reeks in here. Shall we, Broga? Ok thì theo như kết luận của mình thì hung thủ có 3 người ha các bạn. Một tên đã bắn cung tên vào trong nạn nhân. Sau đó thì người cận vệ cái bên đã lấy con dấu và cố gắng thoát đi. Thì tên hung thủ thứ hai đã giết chết tên cận vệ đó và treo tuốt lên trên kia các bạn. Nhưng mà con dấu vẫn còn giữ lại ha. Rồi còn tên thứ ba thì chặt đầu nạn nhân để tạo ra một thông điệp gửi cho chúng ta. Ok thì chắc là mình xin phép tạm dừng video tại đây ha các bạn. Video bữa nay thì có vẻ như hơi nói chuyện nhiều á. Chủ yếu là chỉ là những cuộc hội thoại ở nhân vụ chính này và cái vụ ăn trộm đuôi con ngựa tào lao. I will have to gut them and put a puppet atop London's throne. But Stowe seems a good man. I will trust his word. Rồi để mình đi lấy cái này. Có một điểm kho báu gần đây. Mình lấy cái kho báu này xong là kết thúc video ha các bạn. Thì video hôm nay có vẻ xem sẽ hơi chán đấy. Tại vì nói chuyện khá là nhiều ha. Và cái gì vậy? Khoan, hình như cái chỗ kho báu này là gần ở ngoài, ngay chỗ đền thờ. Rồi để tập sau mình bắt đầu ha các bạn. Để tập sau mình tiếp tục nhiệm vụ này. Cảm ơn các bạn đã dành thời gian theo dõi video mới nhất về assassinscreedvalhalla này ha. Và nếu như các bạn thấy hay thì cho mình một like nhé các bạn. Cảm ơn các bạn rất là nhiều. Và các bạn hãy đăng ký kênh của mình để đón theo dõi những video mới nhất trên kênh YouTube của mình ha. Còn bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại tất cả các bạn ở tập tiếp theo. Tập tiếp theo thì mình sẽ điều tra tiếp cái vụ quận trưởng bị giết chết ha. Rồi sau đó mình lấy cái kho báu này ha các bạn. Cảm ơn các bạn nhé. Còn bây giờ xin chào và hẹn gặp lại tất cả các bạn. Bye bye các bạn.